Tiểu mỹ nhân, đợi nàng thành người của ta, đống châu báu của dưỡng mẫu nàng sẽ thuộc về nhà ta hết. Người đâu? Tiểu thư. Ném hắn ra, ném ra treo lên cây cho hắn tỉnh táo lại. Thích giở trò bẩn thì cứ chịu lạnh cho tỉnh. Cuối cùng ngươi cũng tới. Vở kịch đã mở màn rồi. Vừa hay, Tô Thanh ta xưa nay rất nhỏ nhen. Có thủ tất báo, biểu ca hạ thuốc, định nuốt gia sản của ta, bị ta treo lên cây. Mờ à, biểu muội muốn bán ta cho quyền quý để đổi lợi, lại bị ta gài ngược một phố. Ngay đêm đó, nàng ta đã thành người cậu mua hung thủ, muốn giết ta báo thù, cuối cùng lại tự mất mạng, tính toán đủ đường, còn định ném ta vào núi cho thú dữ ăn, rốt cuộc lại dâng sạch gia sản cho ta. Ta sống giàu sang, yên ổn, cho đến khi hầu phủ tìm tới, nhận ta là thiên kim thật thất lạc. Nhưng lại ép ta chuyện gì cũng phải nhường thiên kim giả trong phủ. Ta biết, lại đến lúc ta ra tay rồi. Dám nửa đêm bò lên giường con trai ta, hôm nay ta nhất định bắt nó vào lồng heo. Người đâu? Con tiện nhân đó đâu rồi? Không xong rồi. Không xong rồi. Thiếu gia bị treo trên cây. Con trai của ta, mau thả nó xuống. Tô Thanh, con tiện nhân đó, nhất định là nó làm. Tô Thanh, cút ra đây cho ta. Ngươi trốn cái gì? Phu nhân, đêm qua tiểu thư ở trà lâu cả đêm, cả lầu đều có thể làm chứng. Nó giỏi lắm. Mẹ, biểu ca đã mất rồi. Chúng ta vẫn còn cách khác. Trương quyền quý ở phía Đông Thành rất thích các cô nương trẻ. Đưa nó qua đó, chẳng những xả được cơn giận này, còn đổi cho con một mối hôn sự tốt. Chúng ta giả vờ nhận lỗi, hẹn nó ra ăn cơm. Tiện tay bỏ chút thuốc vào rượu của nó. Gạo đã nấu thành cơm, chuyện này chẳng phải xong rồi sao? Được, cứ làm vậy. Cháu gái à, mấy hôm trước là chúng ta không phải. Hôm nay đặc biệt mời con dùng bữa, xem như bồi tội. Bồi tội. Cũng có lòng đấy. Đi thôi. Tỷ, uống chén này đi. Chuyện trước kia của chúng ta coi như xóa sạch. Muốn hạ thuốc ta, bán thân đổi tiền à? Hừ, chọn nhầm người rồi. Ta kéo Liễu Ngọc Kiều vào giường trong phòng, cởi áo ngoài, ném nàng ta lên giường, rồi tính đúng thời điểm, báo tin cho tên công tử ăn chơi ở phòng bên. Ta bình thản pha một chén trà. Chẳng bao lâu sau, tên ăn chơi thò đầu vào phòng, nhưng không khéo là Liễu Phụ dẫn người hùng hổ đá cửa xông vào. Nhìn thấy cảnh trên giường, mặt Liễu Phụ lập tức tái mét. Các ngươi, đồ khốn! Các ngươi làm chuyện tốt lắm. Ta nhìn kẻ trộm gà không được còn mất nắm gạo, lúc này đang bị mọi người vây xem, liền quay đầu rời đi. Không ngờ, Liễu Phụ lại mai phục sát thủ trên đường về nhà ta, để đối phó ta. Lưu Chính Hùng phái ngươi tới. Lưu Chính Hùng trả ngươi bao nhiêu, để ngươi giết ta? Hắn trả bao nhiêu, ta trả gấp đôi. Ngươi giúp ta làm một việc. Lưu Chính Hùng trên đường ra thành gặp thổ phỉ. Trong rừng chẳng còn một ai toàn mạng. Nam đinh nhà họ Lưu chết sạch. Nữ quyến thì bị bán đi, gia sản thành vật vô chủ. Nương, người xem, đồ nhà họ Liễu đã kiểm kê xong,
đều sang tên con, sau này mẹ con ta sống yên ổn rồi. Hai, con đó, đúng là quá có thủ tất báo. Người không phạm ta, ta không phạm người, ai bảo họ cứ muốn gặm xương mẹ con ta. Xin hỏi, cô nương Tô Thanh có ở trong phủ không? Xin hỏi, người là cô nương Tô Thanh. Chúng tôi là người của Trấn Quốc Công Phủ, đã tìm người suốt 16 năm, người chính là đại tiểu thư đích nữ thất lạc của Quốc Công Phủ. Năm đó chiến loạn, ta nhặt được con trong đám lưu dân. Chiếc khóa này là thứ duy nhất trên người con. Về xem thử đi, dù sao họ cũng là cha mẹ ruột, nếu sống không vui, thì về đây. Nương nuôi nổi con cả đời. Được, con về xem thử. Đại tiểu thư, trong phủ, nhị tiểu thư mới là người phu nhân thương nhất. Người vừa mới về, chuyện gì cũng nên nhường nhịn một chút, đừng chọc phu nhân tức giận. Hừ. Tỷ tỷ cuối cùng cũng tới, đều là muội không tốt, đã chiếm vị trí của tỷ. 16 năm qua, chén trà này muội xin bồi tội với tỷ. Sao tỷ lại đẩy muội? Trà là trà ngon, làm đổ thì tiếc lắm. Nếu nhị tiểu thư thấy ta không xứng uống chén trà này, cứ nói thẳng là được. Hà tất phải lấy đồ vật chút giận lên ta. Ta không cố ý, ta chỉ lỡ tay thôi. Lỡ tay? Vậy mà lúc nãy lại kêu là ta đẩy ngươi. Chỉ là một chén trà thôi, ngươi có cần tính toán như vậy không? Vừa về đã giao oai với A Oánh, ngươi có ý gì? Á, một ả thôn phụ như ngươi mà dám hất nước vào ta, chỉ là mời thiếu gia uống chén trà thôi, cần phản ứng lớn vậy sao? Thế tử ra đường Đường Nam Nhi 7 thước, truyền ra ngoài, người ta sẽ nói thế tử Trấn Quốc Công Phủ không có độ lượng. Hỗn xược, vừa về phủ đã làm loạn. Trong mắt ngươi còn có trưởng bối không? Trưởng bối, phu nhân nói vậy không đúng rồi. Con gái nuôi ngay ngày đầu con gái ruột về phủ, đã công khai giở trò, vu oan cho thế tử. Còn người không phân trắng đen, bên người ngoài, chuyện này truyền ra, mất mặt là Trấn Quốc Công Phủ. Nói dễ nghe thì là hiểu lầm giữa tỷ muội, nói khó nghe, chính là Quốc Công Phủ thiếu gia giáo. Nếu Quốc Công Phủ không chào đón ta, vậy ta đi là được. Coi như 16 năm trước, đích nữ nhà họ Cố đã chết trong chiến loạn rồi. Đứng lại. Là con mất chừng mực. Xin lỗi tỷ tỷ, con đi. Phụ thân, cha lại bắt con xin lỗi ả thôn phụ này. Nói thêm một câu, về phòng chép gia quy 100 lần. Xin lỗi tỷ tỷ, là muội không đúng, muội bồi tội, dâng trà cho tỷ. Sao vậy? Lúc nãy chẳng phải nói muốn dâng trà bồi tội với ta sao? Hay bồi tội là giả, giao oai mới là thật? Thế tử vừa định mở miệng, đã bị ánh mắt lạnh của ta chặn lại. Lời nói nghẹn cứng trong cổ họng. Cả sảnh im phăng phắc, tất cả mọi người đều nhìn. Liễu Chi Hạ hết cách, chỉ có thể nghiến răng rót lại một chén trà. Hai tay đưa tới trước mặt ta. Còn ngươi nữa? Ta. Ngươi còn muốn ta xin lỗi? Ngươi là huynh trưởng, lại không phân phải trái, thiên vị bao che, mở miệng là chụp mũ cho ta. Sách thánh hiền, có điều nào nói thế tử làm sai không cần xin lỗi? Là ta lỡ lời. Xin lỗi. Tiểu thư, họ cố ý cô lập người.
Mãnh hổ luôn đi một mình. Chỉ có trâu dê mới tụ thành đàn. Sao tỷ tỷ lại ngồi một mình vậy? Muội giới thiệu cho tỷ nhé, mấy vị tỷ muội này đều là khuê nữ nổi danh trong kinh. Đồ quê mùa từ nông thôn tới, một chút quy củ cũng không biết, còn dám bắt nạt A Phượng. Tưởng mình là nhân vật ghê gớm lắm sao? Nhà họ Thẩm chỉ nhận A Oánh là thế tử phi tương lai, có kẻ giữ thân phận cũng vô ích. Chẳng qua chỉ là trò cười, mọi người đừng nói nữa. Tỷ tỷ chỉ ở quê lâu quá, không hiểu quy củ thôi, bản tính tỷ ấy không xấu đâu. Cá tìm cá, tôm tìm tôm, cóc ghẻ thì tìm ếch nhái. Chơi chung với ngươi, có thể là thứ tốt lành gì? Ngươi dám mắng bọn ta? Tỷ tỷ, tỷ bắt nạt muội thì thôi, sao còn mắng các vị tỷ tỷ? Lúc họ mắng tiểu thư nhà ta là đồ quê mùa, sao không thấy nhị tiểu thư lên tiếng? Tiểu thư nhà ta vừa phản bác một câu, ngươi đã tủi thân rồi. Ngươi không biết, còn tưởng những người này nuôi người suốt 16 năm đấy. Hỗn xược, một đứa hạ nhân mà dám nói với chủ tử như vậy. Đúng là nha hoàn phạm thượng, nên lôi ra ngoài đánh chết. A Oánh thật lòng thật dạ đối đãi với ngươi. Á, ngươi dám đánh ta? Đánh ngươi thì sao? Nha hoàn của ta đến lượt ngươi dạy dỗ à? Ngươi là nam nhân ngoài phủ, lại chạy vào hậu viện quốc công phủ xen vào chuyện nội trạch. Truyền ra ngoài là ngươi bắt nạt người của quốc công phủ, các ngươi nhận lợi ích của hắn, giúp hắn bắt nạt một đích nữ vừa về phủ như ta. Tưởng không ai biết sao? Giao dịch sau hòn Giả Sơn, trưởng công chúa đều thấy cả. Các ngươi nịnh bợ cháu trai của quý phi như vậy, quý phi biết rồi sẽ thưởng cho các ngươi, hay sẽ chê các ngươi mất mặt? Thiếu gì phần của ngươi? Kẻ gây chuyện là ngươi, kẻ giả vô tội cũng là ngươi, kẻ xúi hắn mắng ta cũng là ngươi. Sao, thật sự tưởng ta là kẻ ngốc à? Nàng nhìn ánh mắt khác lạ của mọi người xung quanh. Liễu Chi Hạ ôm mặt, nước mắt đảo quanh trong hốc mắt, vừa hận vừa oán, trong lòng bỗng lạnh buốt. Ngay sau đó, nàng ta ngã ngửa xuống hồ sen. Cứu mạng! Cứu mạng! Đứng lại! Ai dám xuống, ta chém đứt tay kẻ đó. Ngươi điên rồi, nếu nàng chết đuối, ta bắt ngươi đền mạng. Chết đuối? Nước chỉ sâu tới eo thôi. Ngươi biết bơi sao chết đuối được? Nàng ta chẳng phải thích diễn sao? Vậy cứ để nàng ta diễn cho đủ. Ôi! Thì ra nhị tiểu thư biết bơi à? Vậy lúc nãy kêu cứu thảm như thế, là cố ý diễn cho chúng ta xem sao? Chẳng phải biết bơi đó sao? Lúc nãy kêu khổ sở như vậy, là giả vờ nhỉ? Đúng là cao tay. Ngay cả tỷ muội trong nhà cũng hãm hại. Nếu không phải ngươi hại nàng, sao ta lại rơi xuống nước? Á! Lớn từng này rồi mà đầu óc còn nóng này. Xuống đó tỉnh táo rồi hãy lên. Mọi người đều thấy cả, nàng ta tự nhảy xuống nước, vu oan ta đẩy nàng. Chuyện này mà truyền ra, người ta còn tưởng tiểu thư quốc công phủ chỉ biết dùng mấy thủ đoạn bẩn thỉu này. Giải tán hết đi. Ngươi hài lòng rồi chứ? Ngươi hủy danh tiếng của A Oánh. Là nàng ta tự lao tới tìm khổ. Liên quan gì đến ta? Đứng lại. 3 ngày sau trong cung mở tiệc, tất cả nữ quyến đều phải tham dự. Ngươi đi cùng A Oánh, đừng gây thêm chuyện thị phi, làm hỏng thanh danh quốc công phủ. Nếu ta không đi thì sao? Dưỡng mẫu ngươi ở Vân Châu, ta đã nhờ quan địa phương chăm sóc bà ấy nhiều hơn. Ngươi lấy dưỡng mẫu ra uy hiếp ta là cha ngươi, quốc công phủ mới là nhà ngươi phải liều mạng bảo vệ. Lời phụ thân nói, con nhớ rồi. Chúng ta đi. Yên tâm, nó không đắc ý được lâu đâu.
Nương, chúng ta còn chiêu sau. Nương tự có tính toán. Cứ nói nhị tiểu thư nhiễm phong hàn, bệnh nặng không dậy nổi, cung yến thì không đi nữa, thế tử cũng phải chăm sóc muội muội, không chịu đi cùng. Đại tiểu thư, phu nhân nói, chỉ cần người đi dâng trà nhận lỗi với nhị tiểu thư, chuyện này coi như bỏ qua. Dâng trà nhận lỗi. Được, ta đi. Yến xào này nấu loãng quá. Đi đổi một bát khác lại đây. Ngươi làm gì vậy? Ngươi cho ta ăn thứ gì? Độc dược, ngoan ngoãn theo ta vào cung yến. Trở về, ta sẽ đưa thuốc giải cho ngươi, nếu còn dám giở trò, ngươi cứ chờ ruột gan nát bét đi. Tô Thanh, ngươi khốn nạn. Ta tới tìm tỷ tỷ cùng vào cung. Vậy đi thôi. Đừng để phu xe đợi lâu. Mau đưa thuốc giải cho ta. Chỉ là một viên kẹo thôi. Ngươi tìm bao nhiêu thái y cũng không tra ra được mà. Ngươi đùa giỡn ta. Đùa ngươi thì sao? Phú quý trong thiên hạ nhiều như vậy, sao ngươi cứ phải tranh với A Oánh? Ngươi không thể nhường nàng một chút sao? Đồ tốt trên đời nhiều như vậy, sao phu nhân cứ phải cướp đời ta cho nàng? Nó không giống con. Ta nhếch môi cười, không nói thêm nữa. Đúng lúc này, trên trời đêm nổ tung một đóa pháo hoa rực rỡ. Cùng lúc đó, vài bóng đen lao ra từ sau hòn giả sơn, tay cầm dao sắc, lao thẳng về phía ngự tọa. Tiếng hét vang khắp yến tiệc. Cố Minh Tuyên phản ứng đầu tiên là kéo chặt Liễu Chi Hạ ra sau bảo vệ. Mấy tên thích khách lao thẳng về phía ta, ánh đao lạnh buốt, chỉ cách ta 3 thước. Ta giơ tay rút cây châm trên tóc, nghênh thẳng lên. Đầu châm sắc bén, chiêu nào cũng nhắm vào chỗ hiểm. Trong hỗn loạn, Liễu Chi Hạ nhìn bóng lưng ta, rồi ra sức đẩy ta. Ta lảo đảo lao về phía trước, thanh đao của thích khách vừa hay bổ xuống, lưỡi dao vẫn rạch trúng cánh tay, máu lập tức thấm đỏ tay áo. Ta không quay đầu, ánh mắt lạnh như băng. Cây châm trong tay chĩa thẳng về phía Liễu Chi Hạ, nhưng ta vừa định ra tay, Cố Minh Tuyên đã vung kiếm chắn trước mặt. Chắn trước Liễu Chi Hạ, che cho nàng ta. Ngươi dám làm hại muội muội ta, thì bước qua xác ta trước. Đúng lúc ấy, lại có thêm mấy thích khách xông tới, ta bị thích khách vây kín. Ta cắn răng, nắm chặt cây châm nhuốm máu, mỗi bước đều đâm chuẩn vào yết hầu thích khách. Trong khóe mắt, ta thấy một bóng đen vòng đến cạnh ngự tọa, ánh đao lóe lên, ta lập tức lao tới, đẩy Thẩm Kim Hoành ra, rồi xoay tay cắm châm vào sau tim thích khách. Thích khách đổ ầm xuống. Hộ giá, hộ giá. Tiểu cô nương gan dạ hơn người, có công cứu giá, có dũng có mưu. Muốn trẫm ban thưởng gì? Thần nữ không cầu phú quý, hôn duyên, chỉ cầu bệ hạ ban một phần che chở. Cho phép thần nữ tham gia kỳ tuyển nữ quan năm nay. Hay cho câu nữ nhi không thua nam tử. Có gan đấy. Trẫm ban cho ngươi một cây long văn châm. Thấy châm như thấy trẫm, có thể tiền trảm hậu tấu. Còn kỳ tuyển nữ quan, trẫm chuẩn cho ngươi tham tuyển. Tạ bệ hạ. Lúc nãy vì sao ngươi đẩy ta ra, cứu ta một mạng? Dù ngươi mắt mù, lòng lệch, cũng chưa phải kẻ đại gian đại ác. Ta không thể trơ mắt nhìn ngươi chết trước mặt ta. Vậy hôn ước giữa Thẩm gia và Cố gia, ngươi nghĩ thế nào? Ta không có hứng thú. Tô Thanh, đưa Long Văn Châm và phần thưởng bệ hạ ban cho ngươi cho A Oánh hết đi. Ngươi đã có thân phận đích nữ quốc công phủ rồi. A Oánh chẳng còn gì cả. Nhưng phần thưởng cho nó cũng xem như tấm lòng của người làm tỷ tỷ. Ta từ trong cung trở về, áo choàng còn nhuốm máu,
vết thương vẫn đang chảy máu. Các người không hỏi ta bị thương nặng không, không hỏi thích khách hung hiểm thế nào. Mở miệng là đòi thứ ta liều mạng đổi lấy. Các người tới xin đồ, hay tới cướp đồ? Nếu tỷ tỷ không muốn thì thôi, hà tất phải nói muội như vậy. Vốn dĩ là ngươi nợ nàng ấy, ngươi hủy danh tiếng nàng ấy, cướp thân phận của nàng ấy, chút đồ này tính là gì? Đúng vậy, ngươi là con gái nhà họ Cố, thì phải nghĩ cho gia tộc. Hơn nữa, A Oánh gả cao, cũng là chuyện tốt cho quốc công phủ. Được thôi, đa tạ tỷ tỷ. Muội biết tỷ tỷ thương muội nhất mà. Mặt của ta. Nói nhiều quá. Thứ ngươi muốn, ta cho rồi. Món nợ ở cung yến, ngươi đẩy ta chắn dao, cũng coi như trả nhẹ. Hỗn xược, ngươi dám làm nàng bị thương. Ngọc Nhi, con của ta. Tô Thanh, ngươi tàn hại thủ túc, còn dám dùng vật ngự ban. Trong mắt ngươi còn vương pháp không? Phụ thân, nghĩ kỹ rồi hãy nói. Long Văn Trâm, thấy Trâm như thấy trẫm. Tiền trảm hậu tấu. Phụ thân muốn bảo vệ hai kẻ vô dụng này, hay muốn giữ tiền đồ của quốc công phủ? Cưỡng đoạt vật ngự ban là tội đại bất kính, theo luật phải chém. Phụ thân muốn gánh thay họ sao? Đã có vật bệ hạ ban, sao không truyền thư để cha đón con về nhà? Thấy vật ngự ban, phụ thân đúng là có lòng. Phu nhân quản gia không nghiêm, cấm túc tự xét lỗi. Hai đứa nhỏ kia, lôi về viện, đóng cửa tự kiểm điểm. Lão gia, ngài điên rồi sao? Đó là con trai ruột của ngài mà. Nói thêm một câu nữa, mẹ con các ngươi cùng cút khỏi phủ. Phần thưởng trong cung ít ngày nữa sẽ tới, nội phủ phải lo liệu không được thất lễ. Theo con thấy, Khương Di Nương làm việc ổn thỏa, chi bằng tạm giao quyền quản gia cho bà ấy. Làm theo lời con nói. Chuyện đêm nay chỉ là việc nhà, không cần bẩm lên bệ hạ. Sư bá, hôm nay vãn bối tới cửa, là để từ hôn. Từ hôn? Hôn sự này liên quan đến thể diện của Thẩm gia và Cố gia. Ngươi đã nghĩ kỹ chưa? Nghĩ kỹ rồi, sư bá. Vãn bối lòng đã quyết. Chúng ta là thanh mai trúc mã lớn lên cùng nhau, sao chàng có thể nói từ hôn là từ hôn? Là vì vết sẹo trên mặt ta, hay vì ta là thiên kim giả? Đều không phải. Ở cung yến, dáng vẻ nàng tự tay đẩy người khác chắn dao, quá đáng sợ. Chuyện trước kia là ta nghe lời một phía, có lỗi với nàng. Nàng nói đúng, nữ tử tốt không nên bị nhốt nơi hậu viện. Ta chúc nàng tiền đồ rực rỡ, một bước lên mây. Thay ta cảm ơn Thẩm phu nhân, thuốc trị sẹo bà ấy tặng rất hữu dụng. Ở đây có ít điểm tâm, một tầng là bánh phù dung phu nhân thích, một tầng là bánh của chàng thích. Được, ta thay bà ấy cảm ơn nàng. Tiểu thư, nghe nói mặt nhị tiểu thư bị hủy, hôn sự với Thẩm gia cũng lui. Thế tử gia bị thương nặng, nằm liệt giường, phu nhân lại bị cấm túc. Vậy chẳng phải rất tốt sao? Yên tĩnh mà. Đại tiểu thư, phu nhân sai lão nô truyền lời. Nửa tháng sau nữ quyến trong phủ đến hộ quốc tự cầu phúc, cầu bình an cho quốc công phủ. Mời đại tiểu thư cùng đi. Biết rồi, ta đi. Tiểu thư, chắc chắn họ không có ý tốt, đây là hồng môn yến, chúng ta không thể đi. Trốn được mùng 1, không trốn được ngày rằm. Họ muốn ra tay, vừa hay giải quyết một lần cho xong. Đại tỷ, ta nghe người của mẫu thân nói, họ mua chuộc tăng nhân trong chùa, sẽ hạ thuốc vào trà của tỷ, rồi nhét Hoài An Vương vào phòng tỷ, hủy trong sạch của tỷ. Ta biết rồi. Đa tạ ngươi. Đại tỷ, cẩn thận, họ làm quá đáng lắm. Ta tự có chừng mực. Trong quốc công phủ này, cũng không phải toàn kẻ ngu. Thí chủ, đây là trà an thần của chùa. Sư phụ dặn, đêm khuya sương nặng, uống vào sẽ dễ ngủ. Làm phiền tiểu sư phụ rồi.
Vương gia, hôm nay mời ngài tới Hộ Quốc tự, là đã chuẩn bị một món quà lớn cho ngài. Quà lớn gì mà hơn được trong cung? Vị đại tiểu thư mới của Quốc công phủ, vương gia đã từng gặp chưa? Cũng có nghe qua. Hay lắm. Bổn vương đi xem ngay. Ha ha ha, vương gia xin mời, đừng lỡ đêm xuân. Hừ. Tiểu mỹ nhân, bổn vương tới đây. Hả? Người đâu rồi? Hê, lần này xem ngươi chạy đi đâu. Nhìn cũng lanh lợi đấy, tiếc là không biết nhớ lâu. Đưa người ngươi yêu qua đó đi. Ngủ đi. Tỉnh dậy sau một giấc, mọi chuyện sẽ thành định cục. Nha đầu, mọi chuyện đã sắp xếp ổn rồi. Bên lão Thái Phi cũng đã lo xong. Đứa trẻ này giống hệt mẹ con, có thủ tất báo. Một chút thiệt thòi cũng không chịu. Không tranh không đoạt, thì sống không nổi. Tự làm tự chịu. Nghiệp báo khó tránh. Ta chỉ thay Bồ Tát kết thúc nhân quả trốn nhân gian. Đây chẳng phải thế tử Quốc công phủ sao? Sao lại uống thành ra thế này trong chùa? Nghe nói tối qua ngươi và Hoài An Vương đóng cửa, uống rượu cả đêm đến sáng mới bị người ta phát hiện. Không thể nào. Sao lại là huynh trưởng? Nhất định là nàng, là Tô Thanh hãm hại. Ai lại hãm hại ta nữa đây? Hỗn xược, mẹ ta hầu Thái Phi suốt đêm, làm gì có thời gian làm chuyện dơ bẩn này. Nhị cô nương nhà họ Cố đúng là được dạy dỗ tốt, ca ca mình làm ra chuyện xấu, mở miệng đã đổ nước bẩn lên tỷ tỷ ruột. Trẫm tới Hộ Quốc tự dâng hương, không ngờ lại xem được một vở hay. Thế tử Quốc công phủ lại có thể thống như vậy sao? Vô sỉ. Đường thế tử lại say rượu ngủ chung với Hoài An Vương, làm ô uế trốn Phật môn thanh tịnh. Thần dạy con vô phương, xin bệ hạ giáng tội. Vị trí thế tử này, ngươi không gánh nổi. Phế đi. Tiếp thánh chỉ. Phụng Thiên thừa vận, hoàng đế chiếu rằng phế ngôi thế tử của Cố Minh Tuyên, đày xuống phương Nam trị thủy, suốt đời không được hồi kinh. Khâm thử. Chúc mừng tam thiếu gia thi đỗ, vào Hàn Lâm. Cố Minh Ngọc đỗ đạt, vào Hàn Lâm viện. Đúng là phúc của nhà họ Cố. So với vị bị phế kia, đây mới là dáng vẻ nhà họ Cố nên có. Quốc công. Minh Tuyên bị phế, vị trí thế tử đang bỏ trống. Theo lão phu thấy, Minh Ngọc đủ sức đảm nhiệm. Tuyên nhi đức hạnh có thiếu sót, nhà họ Cố không thể vì một người mà đoạn mất tiền đồ. Theo lời các vị, đổi lập Minh Ngọc làm thế tử, được chứ? Ta muốn gặp phụ thân. Ta muốn gặp phụ thân. Từ hôm nay, Khương thị được nâng làm bình thê, cùng phu nhân quản lý mọi việc lớn nhỏ trong phủ. Minh Ngọc. Từ hôm nay trở đi, con chính là thế tử mới của trấn Quốc công phủ, phải lấy gia tộc làm trọng, không phụ thành ân. Minh Ngọc nhất định không phụ ủy thác, lấy gia tộc làm trọng. Thế tử mới đã lập rồi. Ván đã định. Nhà họ Cố sắp đổi trời rồi. Ngươi hài lòng rồi chứ? Ngươi hại con trai ta thân bại danh liệt, mất hết quyền thế, bây giờ ngươi đắc ý rồi chứ? Ta chỉ đem những thứ các ngươi muốn giáng lên đầu ta, nguyên vẹn trả lại mà thôi. Ngươi nói tiền đồ gia tộc quan trọng hơn được mất cá nhân. Vậy bây giờ mẹ con ngươi nhường đường cho gia tộc, chẳng phải là điều nên làm sao?
Có một chuyện, có lẽ ngươi chưa biết. Liễu Chi Hạ vốn chẳng phải cô nhi nhặt được giữa chiến loạn. Cái gì? Nàng ta là con gái của Thanh Mai Trúc Mã năm xưa của phụ thân. Người phụ nữ đó chết rồi. Phụ thân cố ý đặt nàng ta trên con đường ngươi phải đi qua, để ngươi nhặt nàng ta về. Ngươi đang nói bậy bạ gì đó? Đều là phụ thân lừa ngươi. Không thể nào. Ngươi nói bậy, ông ấy sẽ không đối xử với ta như vậy. Ngươi nuôi nàng ta 16 năm. Nhưng ông ta cũng lợi dụng ngươi 16 năm. Không thể nào. Không thể nào. Nghe nói chưa, nhị tiểu thư sắp xuất giá rồi, đối phương là một tiến sĩ nhà nghèo, không chê vết sẹo trên mặt nàng ta, vậy cũng tốt. Cuối cùng cũng có người chịu lấy, quốc công gia còn đặc biệt cho phu nhân ra ngoài thêm trang. A Oánh, sắp gả đi rồi. Lần này để nương chải tóc cho con lần nữa. Mẫu thân, đợi con gả qua đó, nhất định sẽ phò trợ phu quân, sau này sẽ rạng rỡ đón mẹ ra ngoài. Vì ngày hôm nay, nương cầu xin quốc công gia rất lâu, mới được ông ấy cho ra ngoài thêm trang cho con. Mẹ thật có lòng. Mấy năm nay, nương dốc hết ruột gan đối tốt với con, còn tốt hơn cả con gái ruột. Nương, con biết mẹ thương con, ta bị cấm túc lâu như vậy, ngươi chưa từng tới thăm ta một lần. Con bận chuẩn bị hôn sự mà, hơn nữa tỷ tỷ cứ nhìn chằm chằm, con cũng không dám. Mẫu thân không phải là tiếc của hồi môn chứ? Sao có thể? Con là đứa con gái ta thương nhất. Bà ta giơ tay rút cây châm trên tóc, đầu châm sắc bén hung hăng đâm vào cổ họng Liễu Chi Hạ. Kẻ sai đã chết rồi. Kẻ đúng mới có thể quay về. Lão gia, nhị tiểu thư, nàng ấy mất rồi. Lão gia, độc đã thấm vào xương tủy. Không còn nhiều thời gian nữa, chuẩn bị hậu sự đi. Độc này hạ từ khi nào? Hồi lão gia, là phu nhân hạ vào thuốc trước khi thế tử rời đi. Ông ta bỗng bật cười, cười thê lương. Là các ngươi. Kẻ khoanh tay đứng nhìn là các ngươi. Cô gia của ta bị hủy trong tay ngươi. Ha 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 ha, phụ thân nói sai rồi. Ta chẳng làm gì cả, ta chỉ giống người, khoanh tay đứng nhìn mà thôi. Người muốn nuôi cổ trong hậu trạch, muốn luyện ra hậu nhân chống đỡ được Cố gia nhất. Ta sống sót rồi, trở thành cổ vương mà người muốn. Người xem, ta còn giống con trai người hơn cả người. Lão gia, đến giờ uống thuốc rồi. Quốc công gia bệnh chết rồi. Thế tử gia trên đường xuống Nam, cùng Hoài An Vương rơi xuống vực mà chết, hài cốt cũng không còn. Phu nhân giết người, bị phán lưu đày, trước khi hành hình, bà ta bị nhốt trong thiên lao và biết chuyện. Chuẩn bị xe tới thiên lao. Tiểu thư, nơi đó. Tiễn bà ta một đoạn. Nguyệt Châu của nương. Nương sai rồi, nương biết sai rồi. Đây là Nguyệt Hoa nương thêu cho con lúc nhỏ. Nương nhớ rồi, con tên là Cố Nguyệt Châu. Là viên minh châu trong lòng nương. Thứ bà cho, trả lại bà. Giả điên giả dại cũng vô ích. Thánh chỉ lưu đày không đổi được. Ta có lỗi với con. Con tha thứ cho ta được không? Ha ha ha. Lạnh không, mau lại đây, nương sưởi ấm cho con. Phụng Thiên thừa vận, hoàng đế chiếu rằng, nay mở nữ khoa. Tuyển chọn nữ quan vào triều. Phàm là nữ tử có tài học, không luận xuất thân, đều có thể tham tuyển. Không thử, nữ khoa, bệ hạ lại mở nữ khoa, đây là lần đầu tiên đấy, nữ tử cũng có thể vào triều làm quan rồi.
Nữ tử vào chiều thì còn ra thể thống gì? Đi đi. Nương ở ngoài đợi con. Được. Đại tỷ. Mọi chuyện thuận lợi. Được. Ngươi cũng vậy. Trông coi trong nhà cho tốt. Nắng rải lên người nàng. Tà váy bay trong gió, ân oán ngày trước, huyết thống, cốt nhục đều bị nàng bỏ lại phía sau. Lần này, tiền đồ của nàng nằm trong tay chính mình. Không cần nhường nhịn, cũng không ai có thể cướp đi thứ thuộc về con đường mây xanh của Tô Thanh, chỉ mới bắt đầu.